Xin chào quý khán thính giả đang theo dõi chương trình Y học và đời sống cùng với bà Arolyn. Thưa quý vị, là một cái therapist rất là nổi tiếng, và bà đã đến với chương trình Y học và đời sống của chúng ta đã từ một lần vừa rồi. Cũng được rất nhiều người theo dõi. Hi everyone, the show's the medical and society with Tram, and then the guest today is go back with the Arolyn, the massage therapist, and they call the therapist, right? Yes, exactly. Hi, how are you? I'm good, thanks. Good. How are you? Thank you. Today we are red color on the holidays. I like your hairdo today. Okay, you still look very professional, but more like a really fresh because the holidays. It's the festive time. But I'm thinking so maybe it's because the holidays and you are a therapist. And then you have to give to people a lot of the comforts when they see you, right? Yeah. That's why the colors make a difference too, right? That's true. That's true. Right. And today we'd like to talk to you about because the holidays coming up. But I know there are a lot of people, they are always get nervous, stress because holiday come. Family, money, and parties, all kind. But what happened right now because of COVID too, right? And then can you share about to us about if holiday like this come in and before not the COVID-19, and then what happened? What did people still stress? Well, this is probably the most stressful time of the year. Right. And COVID is making things even more magnified, more exacerbated, and people don't know how to handle things. They are wanting to see family, and some families too scared to, travel, or they're too sick, or they're not able to interact with other family members. Right. That can cause strife, that can cause challenges, that can cause grief, that can cause depression. So, during the holiday season, we already know that most people either go through a very challenging time of depression if they've lost someone, especially within the last year, and a lot of us have had loved ones get sick, and some have passed away, and it's been a very challenging year financially and in so many different areas. So what we want to do is we want to focus on how to lift their spirits, some ideas on how to make this holiday special, even if it's smaller groups of people, even if we're maybe doing things virtually, and focus on ways to really notice the things that we're grateful for, really notice the things that we're passionate about, really reach out to people and make them feel loved, because when we're reaching out to other people, we're getting the gift ourselves, right? The more you give, the more you receive, right? Even if you're the one giving financially to another person, that's going to make you feel good, because you're blessing them and making their life better. Right, thank you so much, Arolyn. Vâng, kính thưa quý vị, Bich Trâm được nói chuyện với bà Arolyn về cái vấn đề là ngày hôm nay đó chúng ta đang ở trong cái thời điểm gọi là stress vì holiday. Holiday làm cho chúng ta bị stress. Cái stress này là cái gì? Là bởi vì chúng ta sẽ phải có những cái gọi là gia đình chúng ta thăm viếng nhau, rồi trong những cái buổi tiệc thì để có những cái buổi tiệc thì chúng ta phải làm gì? Tức là chúng ta phải có mua sắm gọi là thức ăn, thức uống, quà tặng cho nhau, có đúng không? Thì nó cũng là một cái stress, mà trong những cái thời điểm như thế này thì người ta càng phải nghĩ đến những cái mà người ta cần phải có trong những cái ngày lễ sắp đến, thì cái đó nó làm cho người ta càng thêm căng thẳng. Cái đó là không có thể tránh được, bởi vì đời sống xã hội của chúng ta nó là như vậy rồi. Cho nên đó là lý do mà tại sao rất nhiều người tìm đến bà Arolyn, chỉ bởi vì họ muốn nhờ bà làm sao để giải quyết được những cái vấn đề đó, mà chính họ là những cái người giống như chính từ họ là nạn nhân trong những cái stress như thế này. Vâng, thưa quý vị, ở đây bà muốn chia sẻ với quý vị rằng là quý vị có biết rằng trong những ngày lễ holidays, những cái ngày lễ như thế này thì có rất nhiều người bị bệnh nè,
rồi hoặc là những người đã có cái kỷ niệm rằng là gia đình người thân đã qua đời nè, rồi cái vấn đề về tài chính nè, rồi những cái mà làm sao để cái sự tụ họp lại gia đình, nó cả là những cái vấn đề cần phải sắp xếp rất là kỹ lưỡng. Thì bà mới nói rằng vậy thì để làm sao để cho chúng ta có thể sống được, và chúng ta có thể vượt qua được cái sự mà cái stress, cái căng thẳng đó, thưa quý vị. Thì ở đây chúng ta phải tập trung vào cái gì? Thứ nhất là chúng ta phải tập trung vào cái vấn đề làm sao là để chúng ta có một cái tinh thần là được ổn định. Được ổn định. Khi mà chúng ta có một cái tinh thần mà ổn định đó, thì chúng ta sẽ làm được rất là nhiều việc. Ở trong đó, nói cái gì thì chúng ta nghĩ đến nè, chúng ta sẽ nghĩ đến cái holiday special. Cho dù rằng chỉ có một người trong gia đình, hoặc là 2 người trong gia đình, mình nghĩ đến cái special đó cho họ và cho mình. Thì cái điều đó thôi nó cũng làm cho mình nó giảm được cái stress đó. Rồi đồng thời nữa là nhiều khi đó chúng ta không có nhiều tiền để mà chúng ta làm bất kỳ một cái gì theo cái khả năng của mình, một bữa tiệc hay là quà tặng, thì mình nghĩ đến một cái điều khác tốt đẹp hơn, đó là cái tinh thần của mình. Cái tinh thần của mình nghĩ đến cái người thân thương đó của mình, hay là nghĩ đến một cái người nào đó gọi là trong cái mối tình giao hảo với nhau, mình tặng cho nhau những cái nụ cười, những cái tiếng nói, thì nó gọi là cái vấn đề đó là giống như là spirit, phải không thưa quý vị? Cho nên nó rất là tuyệt vời khi mà mình nghĩ đến những cái điều đó. Và mình làm cái gì nữa thì không thể nào mình chỉ ngồi đó mà mình nghĩ luôn, nghĩ về vấn đề này, nghĩ vấn đề khác, mà mình phải đi gặp người ta nữa. Mình đi tới gặp người này, mình đi tới gặp người khác, những cái người thân thương của mình hoặc những người bạn bè của mình. Và để làm gì thưa quý vị? Để mình chia sẻ với người ta cái nỗi buồn vui, thì đó cũng là một cái cách để mình giảm cái căng thẳng. Rồi cái kế đến nữa là cái gì? Bà muốn chia sẻ với quý vị rằng khi mà quý vị càng chia sẻ nhiều cho mọi người chừng nào đó mà thì mình sẽ được nhận đến cho mình những cái điều hay, những cái điều tốt, không cần phải là tiền bạc. Trên cái vấn đề tinh thần thôi đó thì mình cũng đã nhận được rất nhiều nha quý vị. Đó là cái lý do mà bà muốn giải thích cho quý vị. Đừng có lo sợ khi mà holiday đến, khi mà quý vị gặp gọi là những cái căng thẳng trong đời sống. Suy nghĩ đến cái cho chính mình, suy nghĩ đến cho những cái người thân thương của mình và chia sẻ với họ những cái niềm vui nỗi buồn, thì đó là cái cách giảm căng thẳng. Thank you so much for you just share with me about that. I can be the therapist like you now. Because every time if I like interview you like this, you give me the lessons, right? And then that's why we can learn a lot, right? And then now I go back to in the holidays like this, you know that because they already stressed because so many things have to do in the holidays, Thanksgiving, Christmas, New Year. Oh my God, 3-4 things are coming up. But if in this time, the very, very special, you know why? It's because of pandemic. And I think people more distressed. And then how we can do that? Yeah. Well, when we're dealing with stress, it's a choice whether or not we focus on the negative or if we focus on the positive. So what I recommend to my clients is every morning, wake up and think of 3 things that you can be grateful for. Okay, 3 things. 3 things. Okay. And it's recommended that you also share those 3 things throughout the day with people in your life. And you can do it on Facebook, you can do it on Twitter, you can tell someone, you can call someone, right? But if you wake up in the morning and you set the climate for the day, right? We're doing a weather assessment, right? We want to set the climate that it's a beautiful day. Right. We want to set the climate that I feel loved, I feel grateful for these things in my life. Right. That I have a bed to sleep in, that I have loved ones I can reach out to, that I have a job, because a lot of people have lost their job in this period of time. But every day do different things that you're grateful for. So it starts out really easy, right? I have a bed, I have food, I have shelter, right?
But then as the days go on, it gets more challenging. Right. I would also encourage, as you write them down, to keep that list. Right. And then at the end of the day, what you want to do is you want to review what great things happened in the day. Oh, okay. Right? Did you get a compliment? Did you have an opportunity to give a compliment? Okay. We're all wearing masks right now, right? So I'm trying really hard, even if I'm at Starbucks and I'm getting my coffee, if I'm in the grocery store, we're all masked up, right? Nobody can see our face. Right. So when we smile, nobody can see that smile. Mình Right? wave. Right? So you can wave, but Right. I try and find something about each person Right. that I come close to, and I'm not going, hey, come here. But if I see a cute top on a lady, I'm going to say, I really like your top. Right. Or I noticed the other day there was someone I was talking to, and they had these eyes that were just gorgeous eyes. So I said, beautiful eyes. Yes. If I notice they're buying something that I've never tried, I say, right. is that good? Right. And I try and interact, because we're so isolated. And it's become more and more so as this COVID thing is just taking over our lives. Okay. And I want to go to depression, but I know you need to translate, so we'll talk about depression. How's that? Thank you so much about that. Vâng, kính thưa quý vị, Bích Trâm muốn nói rằng là khi mà chúng ta có stress á, thì ở đây á, trong cái dịp mà cái pandemic này đó, thưa quý vị, cái Covid-19 này đó, chúng ta bị nhiều cái giới hạn. Thì những cái giới hạn đó là không được gặp bạn bè nhiều, không được tập trung nhiều, không được đến nhà hàng. Mà nếu đến nhà hàng đó thì phải ngồi ngoài trời, hoặc là chỉ có vài ba người mà thôi, ngay chính trong gia đình cũng vậy. Thì những cái đó nó cũng là những cái làm cho chúng ta tăng thêm cái sự căng thẳng. Vậy thì bây giờ để mà tránh căng thẳng đó thì một người therapist, they call a psychotherapist như là bà Arolyn đây đó, thì thưa quý vị, bà vừa cho chúng ta những cái tip, tức là những cái kinh nghiệm để cho chúng ta làm việc, và để chúng ta làm sao để chúng ta tránh đi được cái căng thẳng đó. Thì thứ nhất, bà nói rằng là chúng ta có cái quyền chọn lựa cho mình có một cái thói quen nào đó vào cái mỗi buổi sáng khi chúng ta thức dậy. Rồi, thì bây giờ cái buổi sáng chúng ta thức dậy, chúng ta sẽ có cái gì? Luôn luôn chúng ta nghĩ đến, bà nói rằng nghĩ đến 3 điều thôi. Nghĩ đến 3 cái vấn đề, mà 3 cái vấn đề đó là 3 vấn đề rất là tích cực. Rất là tích cực nghe quý vị, nó là positive, rất là tích cực. Thứ nhất, 3 cái điều đó có thể là mình nghĩ đến cái chuyện là mình lên trên Facebook, mình gặp những người quen của mình ở trên Facebook, hoặc là ở trên Twitter, hoặc là mình gọi bạn bè của mình vào trong cái buổi sáng thế này, mình chia sẻ cái vui đối với họ. Mình nghĩ ra một cái điều vui nào đó và mình chia sẻ với họ. Rồi ở đây đó, cái quan trọng đó là mình có xếp đặt được, nó gọi là set up, tức là mình có sắp đặt được cái không khí đó, tức là trong cái tình trạng đó, nó là climate time đó, thì cái đó nó sẽ, nếu mà chúng ta đã set được trong cái khoảng thời gian đó, và trong trong một cái không gian đó, thì chúng ta sẽ có được một cái ngày rất là vui. Là bởi vì sau một ngày, sau khi chúng ta gọi bạn bè này, chia sẻ với những cái điều đó này, hay là một cái điều thứ hai nữa là chúng ta nghĩ cái gì, là chúng ta nghĩ đến chúng ta cũng có công ăn việc làm, trong khi bạn bè chúng ta thì mất công ăn việc làm, thì đó cũng là một cái niềm vui của chúng ta, đúng không? Đó, và cho một cái ví dụ nữa. Rồi một cái thứ ba nữa, mình nghĩ một cái điều thứ ba nữa, đó là cái gì? Là bây giờ mình phải nói rằng là bây giờ mình phải coi, mình phải giữ cái thời khóa biểu này cho đến cuối ngày, rồi để mình xem nó có cái gì. Đây rồi, thì bây giờ đến cuối ngày, từ sáng cho đến tối, rồi mình mở nó ra, mình thấy cái gì? Mình sẽ thấy là mình review lại, tức là mình xem lại thì từ sáng đến giờ mình đã gọi ai, nói chuyện với ai, mình đã chia sẻ cái gì, mình đã lên học tập được cái gì. Cái đó là cái quan trọng. Cái học tập được cái gì? Học tập được cái điều tốt,
hoặc là mình có kinh nghiệm được những cái điều không tốt, thì chính những cái điều đó đó nó làm cho mình á, nó sẽ làm cho mình phấn khởi hơn trong ngày hôm đó, và tiếp tục cho cái ngày mai tự nhiên mình sẽ có một cái động lực để cho mình lại làm việc tiếp cho cái ngày mai nó vui vẻ hơn. Thì bây giờ ở đây bạn cũng chia sẻ thêm là thí dụ như bây giờ không cần phải đâu xa xôi hết, quý vị đi ra một cái tiệm cà phê, bây giờ ai không uống cà phê Starbucks đúng không, đi ra cái nhìn thấy ai đó bây giờ người ta ai cũng che mặt hết rồi, vì đeo mặt nạ thì mình chỉ nhìn thấy qua ánh mắt của người ta thôi, thì ánh mắt đẹp mình cũng khen người ta, có cái mắt đẹp quá, như cái mắt là màu tím của bà Elizabeth chẳng hạn. Rồi quý vị có nhớ bà nghệ sĩ Elizabeth Taylor không có đôi mắt màu tím? I just talked to bà Elizabeth Taylor about the eyes. I know you understand that because she has special eyes, right? The colors are like a Tanzanite color. You know, that's gorgeous, right? And then và kính thưa quý vị, thì mình khen người ta một cái tự nhiên mình cũng cảm thấy vui, người ta trả lời lại vui vẻ thì mình cảm thấy vui, đúng không? Cái đó là cái sự trao đổi tương quan giữa cái gọi là cái spirit, tức là cái tinh thần của mình để đối với cái người đối diện, và cái người đối diện họ cũng đáp lại với mình rằng trên một cái tinh thần như vậy, tự nhiên mình cảm thấy phấn khởi rồi, có đúng không? Nhiều khi mình đi đâu mình gặp ai đó mình cười mình chào, không ai nó không thèm cười chào lại mình thì cũng buồn, phải không quý vị? Cho nên ở đây mình tạo được cái positive là mình nên như vậy ha. Rồi hoặc là nhiều khi có những ai đó ăn mặc một cái áo nào đó hay, cái áo nó đó đẹp thì mình cũng khen một cái, tự nhiên người ta trả lời lại mình thì cũng là vui rồi, có đúng không quý vị? Đó, cái tip mà bà Arolyn vừa chia sẻ được quý vị là nghĩ đến 3 điều vui. 3 điều vui đó thì bà vừa dẫn chứng ra cho quý vị. Rồi giữ cái list đó cuối ngày, khi mà trước khi mình đi ngủ mình mở nó ra mình xem mình đã làm được cái gì tốt, xấu, và mình học tập được cái gì. Đó là cái mà để chống lại những cái vấn đề mà depression, tức là cái sự căng thẳng mà nó có quá nhiều, thì nó sẽ làm cho mình cái trí óc của mình nó không được tốt ha quý vị ha. Đó là cái cách để mà những người mà psychotherapist như là Arolyn thì luôn luôn dealing, tức là cô luôn làm việc với tất cả những cái người ở trong cái tình trạng như vậy. Cho nên đây là một cái điều rất hay. Nếu mà quý vị nghe được, quý vị thấy được cái chương trình, là quý vị cứ đón xem, để rồi những lần tới thì bà Arolyn sẽ chia sẻ thêm nhiều với quý vị nữa. Đây là vấn đề về tâm sinh lý học thưa quý vị, mà chúng ta cần phải để hiểu biết thêm, đúng không? Thank you so much Arolyn, I like that, I learned more about that now. And then after I talk to, I translate what you talked to about, and then I want to know like this, but people like we are regular people like this, like we sometimes we have that stress, but with people they already have a sickness, and what do we deal with that? Well, I think you're referring to depression. Right, that like people they already, they're already sad, right, they're already down, they're right, already dealing with so many things. They may have lost their job, they may have, alienated families, right, especially in America. We're so divided in our country right now. And one thing that we're human animals, right? We're animals. And just like a horse, if you're riding a horse and you're holding the reins, if you look over there, where's the horse going to go? Over there. Right? Yeah. If you look over there, it's going to go over there. Right. Just like animals, we will go in the direction that we focus. Oh, right. So if I focus on negative things, I will become more negative, right? Right. Which is why it's important to wake up and go to sleep in a position of gratitude. Right. So when we're dealing with sickness, when we're dealing with chronic pain, which we've talked about before, when we're dealing with all the challenges of life, and then COVID, and then isolation, and then whatever else has come with it, what we want to do is we want to allow a person space to vent, to process, to say what's going on in their head, right? A lot of children have been trapped in their home doing homeschool right now, and so they've been probably driving their parents crazy. And now they're not even going to have the consistency of school because it's going to be summer or winter vacation. Right. And so
in this time of winter vacation, their parents still have to work, and the kids are still in the home, and yet they've already gotten under the skin of their parents, right? They're already probably in trouble for not doing something that they were supposed to be doing. So we want to give them an opportunity to say, you know, I know there's a lot going on. I know I'm more stressed than I normally am. What's going on in your head? Okay. And young children may not be able to communicate that, so we want to play with them in a way that they can get out and express things tactically. Right. So I love suggesting for children to play with maybe clay or Play-Doh, or I still have from when I was a child, and I use it in therapy, those little toy people at a little village, right? Where they just, you can make mommy and daddy kiss, you know. Right. Right? But they can express a lot of their agitation. You can see that in the way that they play. There's this new clay stuff that, this is great for grown-ups too. We all need to get in touch with our artistic side. So there's this stuff that magnifies onto itself, and you can mold it into different shapes and then create something new. They use it to look like a clay, like a plastic or something. Right. And we can make the pictures, all kind of thing. Okay. So get in touch with your child self, right? Allow yourself to feel all of your emotions. Well, okay. Don't say I shouldn't be angry. Don't say because anger internalized is depression. Right. So if I'm not letting myself now I'm not saying freak out and get angry and scream and yell. What I'm saying is express your frustration, your agitation, and you don't even have to say it to the person all the time. Sometimes you do. But when you do it, you want to get it out in a healthy manner. So a healthy way to express frustration, anger, agitation, just irritation, or blatant anger. Right. I'm really mad right now. I'm a huge advocate for going for a drive in your car and screaming. When you have pent up energy. I did. Right? It's a good one, right? So when you have pent up energy, oftentimes it's because we're not exercising enough. Right? It's all inside. So go do some cardiovascular exercise. Get it out. When you're eating junk food, you're eating toxins that are not supposed to be in your body. So what happens is it becomes part of that stressor. So we want to make sure, especially this time of year, get enough sleep. Get enough sleep, right. Eat healthy, exercise. It seems like we don't have enough time to sleep, right? I don't have time to go to sleep. But if you don't get the sleep you need, you can't focus on things. Exactly. You can't get as much done. Yes. You can't process your thoughts. And you're going to go into a deeper place. You're also probably going to eat worse food because you're trying to stay hydrated with caffeine, maybe to wake yourself up, some sugar for an instant high, right? So what we want to do is, as long as we keep those things aligned, then we also want to focus on the positive things we were talking about before. Venting out in a healthy way. So exercise. I'm a huge fan for screaming. I love play therapy, where do some floral arrangements. It will be beautiful in the house. If you're a guy and you're athletic, go play a sport, even if it's one-on-one basketball, or even if there's no one around, you go play hoops. Right? You can hit tennis racket against the wall, right? Hitting the ball. There's so many things. Hit somebody else, right? Don't hit a person. That would be bad. That would be bad. I'm not promoting that at all. No, I said hit the ball off the wall. Just look like hit somebody else. If we all got to stress sometimes, that's what I mean. It's very important to get that out. And then when you're dealing with, we were starting with the depression, when you're dealing with that, identify it. Recognize it. Acknowledge it. And then reach out to someone. Usually when we're depressed, we isolate even more. Well, part of our depression right now is because we are isolated. So it's very important. Every single person has someone who cares about them. Whether or not you believe it or not, you do. If you go to church or temple or wherever you go, you've got a pastor you can reach out to. Even homeless people have someone who care about them. And they often have isolated from those people for whatever reason, mental illness,
drug addiction, you know, maybe they got in a fight with somebody and they just went away from home. So it's important to reach out to people. Even when if you're the person who's driving down the street and you see somebody, a smile doesn't hurt. Eye contact, right? And even when we make eye contact, I know that. It's so much more meaningful. Right. You know what? When it was first time, so when I went to learning they call the woman etiquette, right? Which is like learning about how to speak. And then the first thing the instructor told me, only one thing, eyes contact. Yes. I said, but I say eye contact. Right, I do right now. But they say, but not stare on me. Yeah, don't look creepy. That's bad. You know, when you just stare at somebody, you can get really creepy. Right. But a smile goes along. Right. And then after that, when we are eyes contact and we're smiling, and then something like that, just the Vietnamese, they have reverse smiling as the multivitamin. Yeah, right. They said the smiling as the multivitamin. Well, and there is such a thing called smile therapy. Right. And even if you don't feel good, talking about depression, you don't feel good, smile. Right. Just smile. Even if you have no reason to smile. Right. Smile. Because what happens is the chemicals in your body get and out. Your muscles have muscle memory. Right. And so they start giving you that feel-good endorphin. Even if you didn't originally feel good. Right. And comedy. Watch comedy. Read comedy. Right. Person, I like that. Right. Be silly on the phone. This morning, you know John. This morning, I called John this morning and I said, good morning. Good morning. He's saying that. Right? He's so silly. And being silly really helps bond people. Right. It helps people forgive even difficult, challenging times when families in conflict. Yes, Be I silly. like that. Be silly. Yeah. Don't hold on to stuff. Right. Let it go. It's not worth it. Right. Okay. Thank you You're so welcome. much. Now, I learned a lot, and now I can explain to Vietnamese people. Okay. Vâng, thưa quý vị, ở đây bà nói rằng bây giờ với những người mà đã có quá nhiều stress hoặc là những người mà đã bị bệnh rồi, có những người bị temporary, có nghĩa là bị vì cái thời gian holiday làm bị stress. Nhưng mà có những người họ đã bị cái stress như vậy rồi, thì bây giờ mình làm sao để mình giúp cho những cái người đó, người ta thoát được cái khỏi bị nặng hơn trong cái vấn đề depression. Thì bà là psychotherapist Arolyn cho Bích Trâm biết được rằng bà đã làm gì cho những cái người bệnh nhân đó. Thì bà giải thích rằng đôi khi những cái người đó mình phải làm sao mình chỉ cho họ cái cách làm sao để mình có một cái đời sống thật là healthy, cái đời sống cái gọi là khỏe mạnh. Thì cái đời sống khỏe mạnh đó làm sao? Thì cái khỏe mạnh ở đây có nghĩa rằng là mình phải coi như là sáng mình ngủ dậy thì mình có những cái gọi là động tác thể dục thể thao để cho người nó khỏe. Nhưng mà có nhiều người họ không làm được, thì bây giờ mình phải làm gì với họ? Thì những người đó đôi khi đó họ phải có một cái gọi là cái động lực để làm sao mình giúp họ, để họ có cái động lực của họ đi ra khỏi cái mình nói nôm na tiếng Việt là ra khỏi cái vỏ sò của họ, thì họ mới thoát được cái depression đó. Thì bây giờ đó bằng cách là thí dụ như bây giờ một người bị như vậy, họ có thể rằng là họ la lên, họ hét to lên, để cho tất cả những cái bất thịt ở trong người nó được thả ra, và những cái chất độc ở trong người mình nó được hạ ra, chứ còn mình cứ giữ nó trong lòng đó, thì giữ trong lòng có nghĩa rằng là mình giữ những cái chất độc ở trong người. Thành ra mình có thể đi ra ngoài ở trong xe của mình, hoặc là mình đi ra ngoài biển hay bất kỳ chỗ nào trống, mình hét lên cho thật to, hoặc là mình đi đánh banh, đánh thể thao, chơi basketball, nếu là người đàn ông thì mình đánh quả bóng, tự nhiên mình đánh thiệt mạnh hay làm sao đó, tức là mình cũng xả được những cái stress đó ra, hoặc là mình sẽ làm mình cảm thấy rằng là làm sao để mà mình giải thoát được những cái điều đó nữa. Thì cái vấn đề quan trọng vô cùng là bà muốn nhấn mạnh đấy là chúng ta phải đủ cái giấc ngủ.
chúng ta phải ngủ đủ một ngày 8 tiếng hoặc là 7 tiếng, giống như là ngày bác sĩ ai cũng nói là phải ngủ ngày 8 tiếng. Nhưng mà có nhiều người họ ngủ có 6 tiếng hoặc là 5 tiếng, nhưng mà giấc ngủ của họ thật là sâu. Thì khi mà họ ngủ rất sâu như vậy, có 5 tiếng hoặc 6 tiếng thôi, họ dậy họ vẫn khỏe mạnh. Bởi vì sao? Nếu mà quý vị ngủ đủ giờ đó, tức là 8 tiếng đó, thì quý vị suy nghĩ được tốt đẹp hơn, cơ thể của quý vị được khỏe mạnh hơn. Cái đó là cái điều quan trọng, phải có đầy đủ giấc ngủ. Rồi về khi mà chúng ta có đầy đủ giấc ngủ được rồi đó, thì đương nhiên cái ngày hôm sau chúng ta sẽ có rất nhiều cái công việc chúng ta có thể sắp xếp, và chúng ta làm xong những cái công việc đó mà không bị trễ nải, và chúng ta không có cảm thấy quá nặng nề là bởi vì chúng ta mệt mỏi quá chúng ta không làm được ha. Rồi một cái nữa mà bạn muốn nói như thế nào, bà Arolyn muốn nói như thế này nữa nè. Bây giờ đó, để mà tránh đi được những cái mà đã đi stress rồi, đã căng thẳng rồi còn bị căng thẳng thêm nữa, thì bà phải nói rằng là mình phải gọi là tập trung vô cái gì? Tập trung vô những cái điều mà chúng ta có thể làm được, và chúng ta nghĩ rằng cái điều đó nó có thể đem lại cái lợi ích cho cái cơ thể của chúng ta, cho cái sự suy nghĩ của chúng ta. Là bởi vì nếu không đó, nếu mà chúng ta cứ để bị nó đóng, nó kiểu như đóng băng ở trong người của quý vị như thế này, thì cái là cái chất độc nó cứ ở trong đó hoài, nó không cách nào thoát ra được. Cho nên mình phải có những cái gọi là mình phải giải tỏa nó ra đó. Thì một là quý vị tới mình gặp một cái người psychotherapist, hoặc là những người thân tình bạn bè của mình gặp người ta xong rồi mình cũng chia sẻ, người ta cũng có thể giúp đỡ được cho mình trong một cái chiều hướng nào đó. Rồi ngay cả nếu quý vị có tín ngưỡng, quý vị tới nhà thờ, quý vị đi nhà chùa đó, thì đó cũng là một trong những cái phương pháp để mà quý vị giải tỏa đi được những cái sự căng thẳng của quý vị đó. Quý vị nhớ như vậy, bởi vì khi quý vị có nghe vô nhà thờ, quý vị đọc kinh, quý vị cầu nguyện, tự nhiên quý vị còn giảm được căng thẳng. Quý vị vô nhà chùa, quý vị nghe những cái bài cầu kinh đó, những cái bài kinh mà thí dụ tới là kinh Quan Âm rồi kinh Phổ Đà, mình đọc lên tự nhiên mình cảm thấy cái người mình nó cũng nhẹ nhàng đi. Cái đó là những cái điều bà cũng vừa giải thích cho quý vị đó. Ngay cả những cái người mà họ nói rằng những cái người nghèo khổ nhất, giống như những người homeless, thì họ vẫn cứ có những cái căng thẳng của họ. Căng thẳng của họ là gì? Nói không biết là ngày mai họ có xin được đồ ăn không, họ có xin được tiền không, rồi mai cái chỗ ngủ này họ ngủ ngoài đường vậy có bị cảnh sát tới dẹp không. Cái đó là cũng là những cái stress riêng tư của những cái người, ngay cả những cái người mà nghèo khổ nhất là homeless, họ cũng có những cái đó quý vị nhé. Rồi cho nên làm sao để giải thoát được hết tất cả điều đó? Bây giờ ngay cả những cái người bình thường đó chúng ta đây, thì chúng ta cần phải làm thêm những cái mà nếu chúng ta có trong một cái điều kiện sống tốt, chúng ta có tivi thì chúng ta mở tivi ra, chúng ta coi những cái phim hay, những cái vở kịch hay, cái đó được giải tỏa đi được những cái chất độc ở trong người của quý vị. Và đôi khi đó quý vị có thể gọi một người bạn sáng sớm, mình gọi rồi mình hát những cái câu hát ngây ngô, bạn của mình sao ôi làm cái gì mà hát vui vẻ có thế. Bà nói rằng đó là một cái cách để mình giải tỏa cái stress của mình ra đó. Thành ra đôi khi á, mình phải tỏ ra giống như là mình hơi kỳ cục một tí, nhưng mà cái kỳ cục đó nó sẽ làm tới coi tiếng Anh nó gọi là be silly, tiếng Việt mình nôm na nó là hơi kỳ cục một chút xíu, nhưng mà cái kỳ cục rất dễ thương, là bởi vì mình gọi người ta, mình tặng cho một bài hát hay mà tại sao mà người ta có thể chê được mình, có đúng không quý vị đó. Cho nên đó là một trong những cái điều quý vị nhớ nha. Khi mà quý vị có những cái stress như vậy đó, thì ở tại Wellness Center của chúng tôi đó quý vị, Wellness Center của chúng tôi ở tại cái địa chỉ ở số 12522 Brookhurst Street, Garden Grove, California 92840. Ở đó chúng tôi có cái Wellness Center, rồi quý vị tới đó chúng tôi sẽ có những người để giúp cho quý vị để mà làm sao để cho quý vị tìm được cái giải tỏa được những cái vấn
vấn đề, những cái vấn nạn trong đời sống của quý vị, và bà Arolyn sẽ giúp đỡ cho quý vị trong cái vấn đề này rất dễ dàng, không có cái gì khó khăn cả. Nhìn thấy bà vui vẻ thế này là mình đã thấy muốn ngồi nói chuyện rồi, có phải không thưa quý vị? Thank you so much for you be here today. I know the holidays coming up, a lot of stress, and a lot of people they waiting for like seeing the family, but around the pandemic, and then they will be the stress. But I think after they saw your show like this, I think they will learn, and then say everything will be fine, will be okay, right? So. All right. At least there's a little help. All right, thank you. Come on for having me. Yeah, thank you. Và cái số phone cũng cứ quý vị chút nữa quý vị cũng sẽ thấy trên màn ảnh để quý vị sẽ gọi tới Wellness Center của chúng tôi, rồi cái gì chúng tôi sẽ chia sẻ thêm với quý vị nhé. Cảm ơn quý vị và hẹn gặp lại quý vị lần tới, và chúc quý vị ngày holidays thật là tuyệt vời quý vị ạ. Thank you.